and the rate of movement is about 0.25 millimeters each stage. This is the maximum velocity. Ở đây mình thấy là nếu mà phần mềm nó tự phát hiện thì nó sẽ đặt cho mình cái loại mà attachment là tối ưu mà chuyên để làm chồi, đúng không ạ? Cái này nó sẽ được đặt ở trên răng hàm nhỏ và răng hàm lớn, và nó sẽ được thiết kế cho việc làm chồi từng cái răng một, và cái ngưỡng để kích hoạt được cái attachment này là 0,5 mm. Chồi răng thì nó sẽ đạt được cái này, và tốc độ mà di chuyển tối đa là 0,25 mm cho một cái khay. And besides that, it is always usually helpful to have some sort of intermaxillary elastics to assist with the extrusion of posterior teeth, especially molars. So, to recap, in order to get posterior extrusion, you need, number one, consider maybe using bite ramps. Number two, program teeth extrusion in the posterior region, use attachments, and, if possible, intermaxillary elastics. Và cái cuối cùng mình nhìn thấy ở đây, đúng không? Để hỗ trợ cái việc chồi răng, mình có thể dùng cái chun kéo liên hàm ấy, để làm cho cái răng nó chồi được tốt hơn. Như vậy là tổng kết lại ạ, để chồi được cái vùng răng sau thì mình sẽ cần có mấy yếu tố. Thứ nhất là mình phải có cái biorem, đúng không? Để nâng khớp ở vùng răng cửa. Cái thứ hai là mình phải thiết kế ở trên cái pinch check, đó là cái răng hàm nó phải được chồi ra. Và cái thứ ba đó là cái răng nào mà mình định chồi thì răng này nó phải có cái attachment để làm chồi răng. Và cái thứ tư đó là mình có thể hỗ trợ bằng cái chun liên hàm. Next thing we want to talk about is actually in terms of what happens in the anterior part. So in the anterior part, we got two types of intrusion that's happening, relative and absolute intrusion. Cái phần tiếp theo thì mình sẽ nói về cái chuyện nó sẽ xảy ra ở vùng răng cửa, đúng không ạ? Thì ở cái răng cửa thì mình sẽ có hai cái loại lún răng, đó là lún răng tương đối và lún răng tuyệt đối. And whether we get relative or absolute intrusion will depend on where the force is actually applied in the system. Thì mình có cái việc lún tương đối hay tuyệt đối thì nó sẽ phụ thuộc vào cái việc là cái lực mình đặt vào đâu. So for example, in the traditional system, we have brackets which can be placed on the labial surface of the incisor, or we have brackets which can be placed on the lingual surface of the incisors. Với mắc cài thì mình có thể là gắn mắc cài mặt ngoài hoặc gắn mắc cài mặt trong. In the labial system, the horizontal distance between the center of resistance of the tooth and the point of force application is very, very far apart. Thì với cái mắc cài mặt trong ấy, cái điểm đặt lực của mình và cái điểm tâm cản ấy, thì nó khá là xa nhau. This means that application of the force is very likely to generate a anti-clockwise rotation in this particular diagram. Thì khi mà nó như thế, khi cái điểm đặt lực nó sai như thế này, khi mà mình tác động một lực vào thì nó rất là dễ tạo ra một cái chuyển động ngược chiều kim đồng hồ trên cái thân răng. So when we apply a force over here, what we get is we get a rotational moment instead of an intrusion force. And this means that the tooth or the crown is more likely to procline rather than intrude. Thì như vậy là nếu mà mình đặt cái lực ấy, thì cái răng nó dễ dàng nó sẽ bị xoay, đúng không? Nó xoay theo cái hướng mà cái răng nó sẽ ngả răng phía trước hơn là nó được lún trực tiếp. If we put the braces on the lingual, the distance between the force application and the center of resistance is now shorter, and the rotational moment becomes smaller, so we are more likely to get a little bit more absolute intrusion compared to relative intrusion. Em xin lỗi ạ, cái lúc nãy là về cái mắc cài mặt ngoài ạ, thì cái khoảng cách giữa điểm đặt lực và tâm cản nó xa hơn. Nên nếu mình đặt mắc cài vào mặt trong thì mình thấy là cái khoảng cách giữa cái điểm đặt lực và cái tâm cản thì nó được gần hơn một chút. Thì nhưng mà nó vẫn ở cái phía trước ạ. Thì khi mà mình sử dụng cái mắc cài mặt trong thì mình sẽ vẫn có cái chuyển động xoay ngược chiều kim đồng hồ, nhưng mà nó sẽ ít hơn, và mình sẽ có thêm cái lực mà đánh lún thẳng vào trong xương được nhiều hơn. The horizontal distance between the force application and the center of resistance is very important, but we mustn't forget that there is actually a vertical component as well. Lúc nãy là mình vừa nói về cái lực mà theo cái hướng theo chiều ngang, đúng không ạ? Bây giờ mình sẽ nói về có một cái nữa, đó là cái theo chiều dọc. In general, the further away the point of force application to the center of resistance, the more likely you're going to get a rotational moment. As you can see,
if you put braces on the labial compared to braces on the lingual, the distance is actually greater in the lingual appliance. Thì cái lực cái phần lực ấy, mà nó theo chiều dọc ấy nó càng lớn thì cái khả năng mà cái răng xoay thì nó sẽ lại càng nhiều. Thì nếu mà so sánh về cái phân bố lực theo chiều đứng thì cái mắc cài ở mặt ngoài ấy, nó cái phần lực mà theo chiều đứng nó ít hơn cái mắc cài mà đặt ở mặt trong. But you can see that the difference between the distance vertically compared to horizontally, the horizontal difference between both systems is actually the greater influence because it is greater difference. Nhưng mà nếu mà mình nhìn so sánh cái phân bổ lực theo chiều ngang và theo chiều đứng thì cái loại mà theo chiều ngang ấy, thì cái chênh lệch giữa hai cái loại mắc cài mặt trong và mặt ngoài nó nhiều hơn. Okay? So, of course, it just say we don't want any perturbation of the incisor, and we only want absolute diffusion. Then, of course, if possible, the force should be actually directed along the long axis of the tooth, so that we actually get true intrusion. Nên nhiều khi thì mình thực sự là mình không muốn là cái răng nó bị ngả ra trước, mình chỉ muốn nó lún thẳng vào răng thôi. Nhưng mình muốn tác động một cái lực thẳng đúng theo cái trục dọc của cái răng. Another thing to take home is that if we apply the force on the buccal or labial side of the incisors, we are more likely to get proclination. And if we apply the force on the lingual side or the palatal side of the incisors, we are more likely to get absolute intrusion. Thì ở đây mình sẽ thấy là nếu mà mình đặt lực từ cái mắc cài đúng không ạ, thì mình sẽ ở phía ngoài thì mình sẽ thấy là cái khả năng mà nó có cái răng nó sẽ không phải lún trực tiếp mà nó sẽ bị ngả ra trước, nó sẽ nhiều hơn. Nếu mà mình gắn là mắc cài mặt trong thì khi mà mình tác động lực vào cái mắc cài thì cái răng nó khả năng nó có thể lún thẳng vào trong xương thì nó sẽ nhiều hơn. So, assuming that we have a setup like this, there's two possibilities that may happen during treatment. Number one, you may get relative intrusion, whereby the tooth proclines, but the center of resistance remains in the same place. Thì mình tưởng tượng với một cái răng như thế này thì bây giờ nếu mà mình đặt một cái lực làm vào một cái mắc cài đúng không ạ, thì cái răng nó sẽ xảy ra cái trường hợp là cái răng ấy nó sẽ bị ngả ra trước, và cái mình thấy cắm sâu thì nó cũng giảm, nhưng mà hoàn toàn là do cái răng ngả ra trước, cái điểm tâm cản này nó vẫn ở nguyên cái vị trí đó. Or we may get absolute intrusion, where there's actually a change in the height of the tooth, and the center of resistance actually go apically. Nhưng mà nếu mà mình có thể đặt được cái lực mà nó thẳng theo cái trục của cái răng ấy, cái răng nó lún thực sự ở trong xương, mình sẽ thấy là cái điểm tâm cản này nó thay đổi cái vị trí theo cái chiều đứng đúng không? Nó được lún lên trên. So, what happens when we use bite ramps with, to the lower incisors? When we use bite ramps, not only are we getting extrusion of posterior teeth, but the lower incisors will actually also procline. Why? Because as you can see, the force application is at the incisor edge and is actually labial to the center of resistance. And this usually causes the lower incisors to procline. Thì nếu mà mình sử dụng biram thì chuyện gì sẽ xảy ra với cái răng cửa hàm dưới ạ? Thì ở đây mình thấy là cái điểm đặt lực ở trên cái dìu cắm ấy ạ, thì nó nằm ở phía trước cái điểm tâm cản, nên do đó là nó sẽ làm cho cái răng ấy nó sẽ bị ngả ra trước. This is especially true in a class 2 division 1 situation, whereby your lower incisors and upper incisors are usually a little bit proclined to begin with. But if you have a class 2 division 2 and you use a bite ramp, you are more likely to get absolute intrusion of the lower incisors because the lower incisors are more upright at the start, resulting in the force being closer to the center of resistance of the tooth. Thì cái hình mà bên tay trái mình thấy nó sẽ hay gặp hơn ở trong cái trường hợp bệnh nhân mà khớp cắn loại 2 kiểu loại 2, tức là ngay loại 2 kiểu loại 1. Lúc mà ban đầu cả hai cái răng cửa hàm trên hàm dưới nó đều chiều. Thì khi mà mình cho bệnh nhân cắn vào cái biram thì do cái lực nó ở phía trước tâm cản thì cái răng nó sẽ ngả thân ra trước. Nhưng nếu mà bệnh nhân ban đầu là bệnh nhân loại 2 kiểu loại 2, tức là cái trục răng ban đầu nó tương đối là thẳng, thì khi đó nếu mình dùng biram thì thường cái răng nó sẽ lún thẳng xuống hơn. So if your plan was to try to get lower incisor proclination,
you, number one, may want to consider using bike ramps. Number two, you must quickly check if the lower incisors are proclined or upright or retroclined. If they're proclined, you're more likely to get that. And finally, in your treatment plan, you should have what we call programmed intrusion of the anterior teeth. Thì ở đây ạ, thì nếu mà mình định làm lún cái răng cửa thì trước khi mà mình dùng bay ren thì mình cũng cần mình kiểm tra là cái trục của cái răng cửa hiện tại là như thế nào, trục nó là trục thẳng hay là trục ngả ra trước hay là trục quặp vào trong. Thì nếu mà cái răng nó đang ngả ra trước và mình dùng bay ren thì nó sẽ có khả năng mà bị ngả ra thêm. Và ngoài ra thì trên cái clean check của mình cũng cần thiết kế là cái răng ở răng cửa này nó phải cũng được lún xuống. What about intrusion, absolute intrusion? In absolute intrusion, bike ramps are not the first thing that's on our mind. The first thing on our mind would be pressure areas. Why? Because pressure areas are applied onto the palatal or the lingual surfaces of the incisors. The whole purpose is to try to redirect the intrusion force so that it passes through the center of resistance of the incisor itself. And because you cannot use them together with bike ramps, you need to choose, whether you want to use a bike ramp or a pressure area when you're thinking about the upper incisor. Khi mình cái thứ hai mình nói đến là cái đánh lún tuyệt đối ạ. Khi mà nói đến đánh lún tuyệt đối thì thầy sẽ không nghĩ đến cái bay ram mà thầy sẽ nghĩ đến cái pressure area, là cái điểm vùng lõm ở cái mặt trong của cái răng cửa. Và cái tác dụng của cái vùng lõm này là nó sẽ chỉnh hướng của cái lực tác dụng lên cái răng để giúp vào cái lực này nó có thể tác dụng thẳng theo cái trục của răng, làm cái răng nó lún thẳng xuống. Và do đó là vì nó nằm ở mặt trong ấy, tức là nó cùng ở cái vị trí mà đối với răng cửa hàm trên thì nó sẽ ở cùng cái vị trí của cái bay ram, nên là mình sẽ phải cân nhắc ở trong cái đầu mình là với cái trường hợp này mình muốn là cái mặt trong của răng cửa nó có cái tính năng gì, nó có cái bay ram hay là có cái pressure area, tùy theo là cái trục của cái răng nó như nào. So if just in your mind you're thinking that, hey, I want to use bike ramp because I want to disclude the posterior teeth, but at the same time I want absolute intrusion of the upper and lower incisors, then my recommendation to you is to consider using the bike ramps on the canines instead, so that you get the disclusion of the posterior teeth, and at the same time you can use the pressure areas which are available to you in the Invisalign ecosystem. Thì cái lời khuyên của thầy là trong cái trường hợp bây giờ mình muốn đánh lún răng cửa tuyệt đối, mình cũng lại muốn là mình làm trồi cái vùng răng phía sau, thế là mình nghĩ là mình vẫn cần phải có cái bay ram để nâng khớp, đúng không ạ? Nhưng bây giờ mình muốn là làm lún tuyệt đối thì bây giờ nếu mình đặt cái bay ram thì không có pressure area nữa, thì lời khuyên của thầy là nếu trong cái trường hợp đó thì mình nên đặt cái bay ram ở trên răng nanh, là cái đấy nó vẫn có tác dụng nâng khớp, và ở vùng răng cửa thì mình sẽ có thể là đặt được cái pressure area để răng nó có thể lún được tuyệt đối, lún thẳng ở trong xương. Pressure areas are available for both the upper and lower incisors as well as the lower canines. The whole purpose of using them is to try to get absolute intrusion. It is triggered when there's more than 0.5 millimeters of intrusion and the rate of or the velocity, the maximum velocity is 0.25 millimeters for each aligner. Thì ở đây cái pressure area thì nó có thể được đặt ở trên răng cửa hàm trên hàm dưới cộng với cái răng nanh hàm dưới, và cái chuyển động mà nó tạo ra đó là cái đánh lún mà nó cố gắng tạo ra đó là cái đánh lún tuyệt đối. Và cái ngưỡng để kích hoạt cái tính năng này đó là mình đánh lún từ 0,5 mm trở lên, và tốc độ di chuyển tối đa là 0,25 mm trong một khay. The other thing important about pressure areas is that pressure areas itself has the ability to control the amount of intrusion that is going to happen in a group of teeth. So in this case, a group of incisors. Một cái nữa là cái pressure area thì nó có khả năng là kiểm soát cái lượng mà đánh lún ở trên một nhóm các cái răng. Earlier I mentioned that in order to get intrusion, you need to, number one, program intrusion. Thì lúc nãy mình thầy đã nói để mình có được cái đánh lún rồi, thực tế thì việc đầu tiên là mình phải thiết kế cái đấy, đúng không ạ? Okay, so after you have programmed that intrusion,
what happens during the manufacturing of the aligners is that the aligner shape will change from stage to stage. Và khi mình đã thiết kế cái việc đánh lún ấy, thì khi mà người ta sản xuất khay thì người ta sẽ sản xuất cái khay nó cứ thấp dần ở cái vùng mà mình đánh lún theo từng cái khay một. As the shape change, the intrusion force that's placed on each of the incisor, it's almost the same. Và khi mà cái hình dạng của cái khay thì nó thay đổi ạ, thì cái việc lún của trên các cái răng thì nó gần như bằng nhau. The problem is that the teeth itself are not the same shape or size. Nhưng mà cái vấn đề đó là cái răng thì nó có kích thước và cái hình dạng lại không giống nhau. That means that you are going to get what we call unequal intrusion. So in other words, the force level is the same. The problem is that the object is not the same. And when you're trying to do a group of teeth, you will get unequal intrusion. Ở đây cái vấn đề là mình cái lực nó tác động vào các cái răng khác nhau thì là giống nhau đúng không ạ? Bởi vì là cái khay đã đều sản xuất, cứ đến cái sau một bước thì nó sẽ lún lên bao nhiêu đấy, cái lực là giống nhau. Nhưng mà cái vật mà cái lực nó tác dụng đúng không ạ? Là mỗi cái răng thì hình dạng và kích thước nó lại khác nhau. Do đó là cái hiệu quả đạt được của cái lực này ở trên những cái răng này nó khác nhau, dẫn đến việc là mình sẽ có được cái sự đánh lún mà nó không đồng đều giữa các cái răng. Em không biết đoạn này em dịch mọi người có hiểu không ạ? Nếu bạn có ai mà thấy cảm thấy bạn dịch của em không rõ thì mọi người có thể comment đúng không ạ? And one great advantage of having the pressure areas is that the pressure area can balance out and add more intrusive force on the incisors that need it. So for example, most commonly would be the central incisors. Because they are bigger than the laterals, we need a little bit more pressure on that tooth to create that intrusion. So the pressure areas will help readjust the force levels. Thì ở đây do đó thì mình sẽ cần đến cái pressure area đúng không ạ? Là cái răng nào mà mình thấy là khó hơn mà nó to hơn thì mình sẽ cần thêm tác dụng thêm cái lực trên cái răng đó. Ví dụ ở đây có 4 răng cửa đúng không ạ? Thì hai cái răng cửa giữa nó bị to hơn, do đó hai cái răng này nó sẽ cần thêm nhiều lực. Thì nếu mà mình có cái tính năng pressure area thì cái tính này nó sẽ tự động nó đặt thêm cái lực mạnh hơn trên hai cái răng cửa giữa này. Pressure areas and program intrusion alone is not enough. You need a third thing, and the third thing is called anchorage. Anchorage, in this case, would be usually present from the tooth that is nearest to the teeth that wants to be intruded. So you can see that for every action, there's always an equal and opposite reaction. So therefore, in order to resist the reaction, we need retention, usually on the premolars, to effect that absolute intrusion. Cái yếu tố thứ ba ấy ạ, ngoài việc là mình thiết kế cái răng nó được lún ở trên check, cái thứ hai là mình có cái pressure area, thì cái điểm thứ ba đó là muốn cái răng nó lún được thì bắt buộc mình phải có neo chặn. Thì mình biết là cái răng thì nó sẽ có lực tác động thì nó có phản lực đúng không ạ? Thì cái neo chặn nó sẽ đến từ cái việc là mình sẽ đặt một cái attachment để lún cái khay, và nó sẽ đặt ở cái răng mà sát cái vùng mà được lún nhất. Ví dụ là mình lún 6 cái cửa thì cái attachment nó sẽ phải được đặt ở cái răng hàm nhỏ. And the optimized deep bite attachments can be present on the first or second premolars. It can be activated to deliver extrusive forces if it has been programmed. In other words, if you've got programmed premolar extrusion, it can do that as well at the same time as provide you retention to intrude the anterior segment. Thì cái ở đây mình nhìn thấy là cái optimized deep bite attachment là cái attachment tối ưu hóa cho cái ca cắn sâu ấy. Thì cái attachment này nó sẽ được đặt ở trên vùng răng hàm nhỏ và nó sẽ có hai tác dụng. Thì nếu trong cái trường hợp mà ở cái ca này mình vừa thiết kế đánh lún răng cửa vừa thiết kế làm chồi răng hàm nhỏ thì cái attachment này nó cũng có cái tác dụng là làm chồi cái răng hàm nhỏ luôn. Còn nếu mà cái trường hợp mà mình chỉ đánh lún hoàn toàn cái răng cửa và không làm chồi răng hàm nhỏ thì cái attachment này nó có sẽ tác dụng là lưu giữ để cái khay ở cái vùng này nó không bị bật ra, nó sẽ làm neo chặn trong việc đánh lún của vùng răng cửa. So at this stage, I do a quick recap or revision. When we want to extrude posterior teeth, we must consider using bite ramps, program extrusion, attachments, and elastics. Như vậy ở đây tổng kết lại đúng không ạ?
sẽ nếu mà mình định làm chồi cái vùng răng hàm nhỏ thì đầu tiên là mình sẽ có cái biorem này, mình sẽ thiết kế cái làm không phải răng hàm nhỏ, nhưng lại răng sau ạ. Nếu mình định làm chồi răng sau thì mình sẽ đầu tiên có biorem, cái thứ hai là thiết kế cái việc làm chồi của răng sau, cái thứ ba là mình có attachment, và cái thứ tư là mình kéo chun liên hàm. When we are trying to do proclination, it's important that we consider the incisor angle, bite ramps, and program intrusion of teeth. Thì nếu mà mình định làm là ngả cái răng cửa ra trước thì đầu tiên là mình sẽ phải xem cái trục cái răng ban đầu là như thế nào, sau đó mình sử dụng biorem, và cuối cùng là mình sẽ thiết kế cái việc lún của cái răng cửa ở trên cái check. When we want to do absolute intrusion, we need to consider pressure areas, program teeth movement, as well as retention. Nếu trong trường hợp mà mình định làm lún tuyệt đối cái răng cửa thì mình sẽ có 3 cái mình cần phải lưu ý, đúng không ạ? Đầu tiên là mình sẽ phải cân nhắc dùng cái pressure area, cái thứ hai là mình thiết kế cái việc lún của cái răng cửa trên cái clean check, và cái thứ ba là mình sẽ có cái neo chặn, cái attachment neo chặn ở cái vùng răng hàm nhỏ. Is there any questions at this point? Yes, so we have one question. Doctor, have a case lateral wasn't planned to be intruded. It just need to doctor just need to intrude the central incisors. But after 14 aligners, the lateral had unwanted intrusion, and the central couldn't be intruded. Can you have doctor explain what happened in that case? I understand the question, but I find it very difficult to explain if I cannot see the case. So I'm going to ask the doctor concerned to look for the case so that I can see what has actually happened. I don't want to guess because this is not something that's common. Thì thầy hiểu cái câu hỏi của bác sĩ ạ, nhưng mà thầy không nhìn thấy cái ảnh của bệnh nhân ấy, cái tình trạng thực sự của bệnh nhân, có ảnh, có phim, các cái dữ liệu, thì thầy muốn là nhiều bác sĩ có thể cung cấp những cái này ạ, bởi vì nếu mà mình không biết rõ mà mình đoán ấy, có thể nó không đúng với cái thực tế. Có bác sĩ nào có thêm câu hỏi không ạ? Mình có thể đặt câu hỏi vào cái phần chat ạ, bọn em sẽ chuyển đến thầy ạ. Cái phần vừa rồi ạ. We have no more question for now. Sure. I'll go on. So next thing to look at is sometimes when you want to do extrusion, when you want to do intrusion. Đôi khi là mình sẽ muốn làm lún cái răng cửa giữa, đúng không ạ? We may only want to intrude the central incisors like what the doctor was saying, and we don't want to change the position of the lateral incisors. Nhưng mà có lúc thì mình chỉ muốn mỗi răng cửa giữa thôi, mình lại không muốn là thay đổi cái răng cửa bên, giống như cái trường hợp mà bác sĩ vừa hỏi đấy, đúng không ạ? And in order to do that, the important thing again is to realize that the action of that intrusion is on the centrals, and because there is an action, the reaction is actually on the laterals. Nhưng mà mình cần phải hiểu là mỗi lần mình có tác động cái lực ngoại nó sẽ có cái phản lực. Trong cái trường hợp này, lực thì tác động lên răng cửa giữa, nhưng phản lực nó sẽ vào cái răng cửa bên. When we are trying to do that, and we are not using any attachments, it is very common for the upper incisors or the centrals not to intrude. Thì trong cái trường hợp đấy ạ, mình sẽ có thể thấy là nếu mà mình không thiết kế cái gì cả thì cái răng cửa giữa nó không lún được, và cái răng cửa bên nó lại không khít khay. So what we want is the central incisors to go up. Mình muốn là cái răng cửa giữa nó phải lún lên ạ. So in terms of the aligner shape, you will realize that this part will get flatter and flatter. Khi mà mình nhìn trên cái khay á, mình nhìn cái hình dạng khay thay đổi theo từng cái thời gian, mình sẽ thấy là cái phần mà rìa của răng cửa nó càng ngày nó càng trở nên phẳng hơn. Lúc đầu thì nó có cái độ chênh lệch giữa răng cửa giữa gần bên, nhưng dần dần nó cứ phẳng dần ra. So if the aligners was shaped like this at the start, as it goes along, it will start to get more and more straighter to try to intrude the maxillary central incisors. Ở đây mình có thể thấy ạ, lúc đầu là mình thấy là cái khoảng cách giữa hai cái rìa nó rất là lớn, nhưng dần dần cái khay nó cứ phẳng dần, nó đều dần lên, để mục đích là nó muốn là làm lún cái răng cửa giữa.
But if the central incisors do not intrude, then the aligner will actually be displaced occlusally. Nhưng nếu mà cái răng cửa giữa nó không lún được thì nó sẽ dẫn đến cái việc là cái khay nó lại không khít. And you will start to see a gap between the plastic and the lateral incisor. Và lúc đó mình sẽ nhìn thấy cái khe hở giữa cái khay và cái rìa của cái khay và cái rìa của răng cửa bên. This does not mean that the lateral incisor has intruded. It only means that the central incisor did not intrude and the aligners are no longer fitting well anymore. Cái này không có nghĩa là cái răng cửa bên nó bị lún xuống đâu ạ. Mà thực ra nó là cái răng cửa giữa nó không lún được và nó làm cho cái khay ở đây nó không khít được cái vùng răng cửa bên. Any questions about this part? Ở cái phần này, cái ví dụ này mọi người đã hiểu rõ chưa? It's okay. No, okay, so everybody get it, right? So just now, doctor was asking about something like this. I'm not sure if this is what is happening, but if doctor thinks this is what is happening, then of course this is the answer. But if just say doctor thinks that it's not this reason, then I'd like to see the case. Thì ở đây nó tương tự những cái ca mà bác sĩ vừa hỏi đúng không ạ? Bác sĩ bảo là bác sĩ chỉ muốn làm lún răng cửa giữa, nhưng mà sau cuối cùng thì lại thấy là sau 14 khay thì cái răng cửa bên nó lại bị lún. Thì thầy muốn nhờ bác sĩ kiểm tra lại xem đúng có phải là cái trường hợp của bác sĩ nó bị giống như này không? Tức là không phải là cái răng cửa bên nó bị lún đâu ạ, mà là răng cửa giữa nó không lún được, nó làm cho cái răng cửa bên nó bị hở. Nhưng mà nếu mà bác sĩ kiểm tra lại mà thấy không phải như thế thì nhiều bác sĩ có thể gửi hình ảnh cho thầy để xem. So let's move on. So in order to try to get more predictable movement, one way to do that is to use attachment on the lateral incisors. Như vậy là để cái chuyển động nó xảy ra mà nó được đúng ý của mình hơn, nó được kiểm soát tốt hơn thì mình nên đặt cái attachment ở cái răng cửa bên. Remember, for all intrusion movements, we need an attachment on the teeth next to the teeth that's being intruded. Có một cái mà rất là quan trọng mà mọi người cần nhớ ạ, cho tất cả các cái trường hợp mà mình muốn lún cái răng nào thì cạnh cái vùng mà mình đang bị lún mình cần cái attachment để lưu giữ. So in the Invisalign software, if just say the software detects that the central incisors are intruding way more than the lateral incisors, it will also give you what we call an optimized support attachment. Thì cái phần mềm ạ, nếu mà nó nhận ra được là mình đánh lún cái răng cửa giữa nhiều hơn cái răng cửa bên rất là nhiều thì tự nó cũng sẽ đặt cái gọi là cái optimized support attachment, là cái attachment hỗ trợ ở trên răng cửa bên ạ, tự nó đặt. Okay, so at this point we have talked about absolute intrusion, we have talked about one tooth, we have talked about a group of teeth, and we have talked about the common problem whereby we want to intrude the centrals but keep the laterals where they are. Sorry, can you repeat it? Yeah, so at this point we have also talked about absolute intrusion for one tooth, for a group of teeth, multi-tooth, as well as for the common situation where we want to intrude the central incisors but leave the lateral incisors where they are roughly. Yes. Thì vừa rồi ạ, mình đã bàn về cái việc là mình muốn cái trường hợp mà mình đánh lún một răng hay là mình đánh lún một nhóm răng, hay là cái trường hợp mà mình chỉ đánh lún hai cái răng cửa giữa mà mình lại không muốn làm gì đến cái răng cửa bên. Okay, give me a moment, I need to reshare this slide. Thầy sẽ share lại cái slide khác. Okay. If just say we want to combine all three methods that we talked about earlier, which is extrusion of posterior teeth, proclination, as well as absolute intrusion at the same time, we can use the Invisalign G5 protocol. Thì bây giờ mình sẽ nói đến cái trường hợp là bây giờ mình muốn kết hợp cả ba cái cách điều trị cắn sâu mà lúc nãy mình nói, đó là làm trồi vùng răng sau này, làm ngả cái răng cửa ra trước này và đánh lún tuyệt đối với răng cửa. Trong cái trường hợp mình định kết hợp cả ba cái đấy thì mình sẽ có thể dùng cái gói là Invisalign G5. I'm going to play a video to show you how G5 works. If you cannot hear the sound, I'd like you to let me know.
Yes, thank you. Noted. Bây giờ thầy sẽ bật cho mình cái video về cái giới thiệu về cái G5. Correcting deep bites to the desired finish can be a clinical challenge. This is why Align Technology is introducing Invisalign G5 Innovations for Deep Bite. Engineered to improve clinical outcomes in the treatment of deep bite with Invisalign. Thì cái điều trị cắn sâu là một cái rất là phức tạp đúng không? Nên là hãy đã tạo ra cái gói G5. Thì cái gói G5 này gồm các cái tính năng là cái attachment tối ưu hóa ở trên không gian hàm nhỏ để đưa sự khay. On the premolars provide anchorage when intruding anterior teeth. Nó sẽ tạo ra cái neo chặn để đánh lún răng cửa. Extrusion of premolar program. The active surface on the deep bite attachments is activated to deliver extrusive forces to help level the Ngoài ra thì mình curves. cũng có thể là active kích hoạt cái mặt tác động ở cái attachment này để làm trồi răng hàm nhỏ. Anterior intrusion. Biomechanical testing shows that intrusive force from aligners may not always be directed along the long axis of the tooth. Invisalign G5 introduces a new pressure area on the lingual surface of Và cái aligners. thứ hai là cái pressure area ở mặt trong của răng cửa, nó sẽ giúp là cái lực đánh lún nó sẽ truyền thẳng vào cái trục của cái răng và sẽ giúp cái răng đánh lún tuyệt đối. Posterior bite forces can work against premolar extrusion and deep bite correction in general. Invisalign G5 introduces new precision bite ramps that are designed to disocclude posterior teeth for Thì ngoài improved ra thì cái việc mà chạm khớp vùng răng sau sẽ ngăn cản cái việc răng sau nó trồi lên để chỉnh sửa cắn sâu đó. Do đó là người ta đã cho ra đời cái tính năng là cái bite ramp để giúp nhả khớp vùng răng sau. disocclude all the posterior teeth. Khi các răng cửa nó chạm nhau thì răng hàm nó sẽ được nhả khớp và có thể được trồi lên dễ dàng hơn. Correction of deep bite. The new bite ramps are customized to each patient's tooth anatomy and can be up to 3.0 millimeters in depth to accommodate overjet. Ở đây mình thấy là cái chiều dài tối đa của một cái bite ramp là 3 mm và nó sẽ được thay đổi hoặc là cái bite ramp thông minh nó thay đổi giữa hình dạng của cái răng. Contact as the deep bite is corrected. Invisalign G5 Innovations for Deep Bite is the next generation of clinical innovations from Align Technology, engineered to help you improve clinical outcomes for your deep bite patients. Như vậy là cái gói Invisalign G5 là được thiết kế để giúp các bác sĩ có thể điều trị được các cắn sâu một cách hiệu quả hơn. So for the G5 protocol itself, I just want to quickly summarize what are the features that you should expect to see if you are planning to do all three at the same time. The optimized support attachments on the natural incisors. Ở đây thầy sẽ tổng kết lại cái mà mình có thể nhận được nếu mà mình để dùng cái gói G5 và mình đạt cả ba cái điều trị mà mình mong muốn để chỉnh cắn sâu. Đầu tiên là cái optimized support attachment này. The precision bite ramps. Cái thứ hai là cái bite ramp. Pressure areas and optimized deep bite attachments on the premolar. Cái thứ ba là cái pressure area và cái thứ tư là cái optimized deep bite attachment ở trên vùng răng hàm nhỏ. What about TANs? Honestly speaking, I think to use TANs to intrude anterior teeth is not difficult. It's quite straightforward. You use it the same way as you use it in fixed braces treatment. Most common problem is people don't know where to put the where to attach the rubber band to. So in this case, you can choose to attach it to buttons on the incisors, like in the diagram or the picture. Thì một cái nữa là mình có thể sử dụng vít để hỗ trợ cái việc đánh lún đúng không? Thì cái này nó dùng y như ở trên mắc cái thôi ạ. Tuy nhiên là có một cái điểm là bác sĩ cũng phân vân là bây giờ cắm vít rồi thì không biết buộc cái chun nó vào chỗ nào. Thì đây là cái cách mình có thể buộc chun ạ. Most of the time we would do two. Is it possible to do one in the middle? Yes, you can. But sometimes if you do two, it allows you to have a little bit more control over the cant. Thì có bác sĩ hỏi là bác sĩ chỉ đặt một cái vít ở chính giữa có được không? Thì nói là cũng được, nhưng mà nếu mà đặt hai cái thì thường là mình sẽ dễ kiểm soát cái nghiêng mặt cắn hơn. And again, the way you wear the rubber bands, usually it's in a triangular fashion. How many teeth you want to include will depend on how you want to correct the cant. Thì nếu mà mình mắc chun theo kiểu tam giác này thì cái lượng cái răng mà mình mắc vào trên cái chun ấy nó sẽ phụ thuộc vào là mình muốn chỉnh sửa cái nghiêng mặt phòng cắn như nào.
So and the other way to use it is actually to use it making your own cuts, like a precision hook, but this is not a precision hook, it's a hook that you make using either a burr or using a pair of scissors on the palatal surface of the aligner. And then you can use rubber bands again to tie over the tab on the anterior. Một cái cách nữa để móc chun ấy, đó là mình có thể cắt khay ở cái mặt trong. Thì cái việc cắt khay này mình có thể làm bằng mũi khoan, hoặc là cắt bằng kéo, hoặc là cắt bằng cái kìm bấm tùy mình ạ. Sau đó mình nhìn thấy không ạ, mình cắt hai cái ở cạnh cái răng cửa bên giữa, sau đó mình móc cái chun, nó tạo ra một cái khứa để mình móc cái bên ngoài. The more common problem if you use this method with Invisalign is that Invisalign is not like a retainer. So a retainer will give you more material or more space to make the cut, but Invisalign is very close fitted onto the teeth. So sometimes doctors will find it very hard to add this cut in because the tooth is not high enough. Có một cái điểm khó của cái kỹ thuật này, đó là đôi khi là cái khay này nó không đủ dài, khi mình cắt xong mình không có đủ chỗ để mình móc chun. Nó không giống như là cái hàm duy trì mình thường là mình làm phủ với lên lợi ấy. Cái hàm Invisalign nó chỉ che mỗi cái răng thôi, nên là cái chiều cao ở phía trong có thể nhiều khi nó lại ngắn. So if you are using this with Invisalign and you're planning to use this method, it may be a good idea to actually make a button cutout over here and put in a button and then run the rubber bands to the button on the palatal surface of the central incisors instead. Thì có một cái cách nữa là trong cái trường hợp là nếu mà mình thấy cắt khay nó có vẻ không dễ làm thì mình có thể cắt hẳn cái khay xong mình gắn button ở mặt trong răng cửa, sau đó mình móc cái chun từ cái button mặt trong này. What is the difference between this method and this method? This method will give you more proclination of the incisors. This one will give you less proclination of the incisors. Thì cái sự khác nhau của hai cái cách này là như nào? Cái cách mà mình gắn button ở mặt trong và cái gắn button mặt ngoài ấy, thì nếu mà mình kéo cái chun từ mặt trong ra ấy, thì nó sẽ tạo ra nhiều cái lực để làm cho cái răng nó bị ngả cái thân trước hơn là nếu mà mình kéo cái chun từ cái button ở mặt ngoài. And of course this one is easier for the patient to use compared to this one. Và nó sẽ nói chung là sẽ dễ cho bệnh nhân làm hơn họ. Mà nếu ở mặt trong ấy, thì bệnh nhân dễ mắc hơn ở mặt ngoài. Okay, so if just say you have a case that you think is very difficult, so for example a skeletal deep bite, sometimes the optimized attachments are not designed for this type of correction because it's a very big movement and it requires a lot of pressure. Đôi khi mình sẽ có một cái ca mà nó cắn sâu nó rất là nặng, cái cắn sâu rau xương nó rất là khó, thì những cái cách thiết kế có thể là chưa đủ để sửa cái cắn sâu này. In this case, the doctor may choose to use what we call a conventional setup. Thì trong cái trường hợp như thế mình có thể sử dụng cái gọi là cái thiết kế truyền thống. Before we go into conventional setup, the time now is actually 10:50 on my side and probably 9:50 on your side. Do you want a toilet break? Yes. But before we break, can we answer one question from doctor? Sure. Yes, we have one doctor asked that in case we need to intrude all of 6 upper incisors, do we need to like separate the intrusion, or we can just intrude them simultaneously? Okay, so the question is that if you are intruding canine to canine, do you Yes. need to do sequential or do you need to do simultaneous? The short answer to that is number one, severity. How many millimeters are you planning to intrude? The more you plan to intrude, the more likely you need to do it sequentially. So cut off would roughly be about maybe 3 millimeters. Okay? And the next thing will be dependent on whether is it skeletal or is it dental. If it's dental, then of course more likely you can do it simultaneously. But if it's skeletal, it's unlikely that it's going to work well if you do it simultaneously. Thank you. Thì có một bác sĩ hỏi trong trường hợp mình bị đánh lún cả 6 cái răng cửa từ răng nanh đến răng nanh, thì mình có thể đánh lún cả 6 răng cùng một lúc hay là mình đánh lún và chịu phân chia dạng? Thì thầy có trả lời đó là nó sẽ phụ thuộc vào nhiều yếu tố. Thứ nhất là cái lượng mà mình đánh lún là bao nhiêu ạ? Mình đánh lún càng nhiều thì cái khả năng mà mình phải chia cái việc đánh lún ra các cái giai đoạn khác nhau nó sẽ tăng lên.
Và cái thứ hai là mình cũng phải xem là cái nguyên nhân của cái cắn sâu là gì, cắn sâu do răng hay cắn sâu do xương. Thì nếu mà mình cắn sâu do răng thì thường là nó dễ điều chỉnh hơn, là mình có thể đánh lún cả 6 răng cùng một lúc. Nhưng mà nếu mà nó là cái cắn sâu do xương thì có thể nó sẽ khó đạt được hơn, thì mình có thể cần phải chia ra. Và cái lúc trước mình có nói đến cái lượng mà mình cần đánh lún, thì thầy nói là thường là mình sẽ dùng cái mốc là 3 mm. Nếu mà đánh lún ít dưới 3 mm thì mình có thể đánh lún 6 cái cùng một lúc. Và nếu mà nhiều hơn thì mình phải chia ra. Thank you so much. We Okay, can so have we how can many have a break. minutes for break? Up to you, you decide. I think okay, 10 minutes is okay. Sure, we come back at 11:01, okay? Or 10:01 on your side.